Kính chào các bạn ngày hôm nay, thứ hai, ngày mùng 2 tháng 3 năm 2020. Kính mời các bạn xem bản tin Giáo dục chiến thắng, tạo thói dữ dằn trong xã hội Việt Nam. Chẳng phải đến khi báo Tuổi Trẻ ngày 24 tháng 2 năm 2020 đăng tải bài Người Việt kém văn minh trên mạng, cùng chỉ số thật đáng xấu hổ rằng Việt Nam thuộc nhóm 5 quốc gia kém văn minh nhất trên Internet. Nhu cầu bàn bạc và thẳng thắn về những cái xấu của người Việt Nam mới được đặt ra. Cựu tù nhân lương tâm, nhà báo tự do Nguyễn Hữu Vinh từ Hà Nội đã có bài bình luận về giáo dục chiến thắng tạo thói dữ dằn trong xã hội Việt Nam. Đây là hình ảnh dinh độc lập sau khi quân đội Cộng sản Việt Nam tại phía Bắc Việt Nam đã ghi nhận chiến thắng lịch sử thống nhất đất nước vào ngày 30 tháng 4 năm 1975, cũng là ngày mà Thủ tướng Võ Văn Kiệt nói rằng có hàng triệu người vui và cũng có hàng triệu người buồn. Hiện tượng kém văn minh đó có phải là chỉ trên mạng hay không? Có phải chỉ là mới bộc lộ hay không? Căn bệnh đầu tiên của người Việt Nam là niềm tự hào thắng mấy đế quốc to. Trong bài viết Tự hào dân tộc của tác giả Trần Văn Giang có kể một mẩu đối thoại rằng sau khi nghe đại sứ Việt Nam trình bày một cách tự hào là Việt Nam với Vương quốc Thái Lan là nước Việt Nam chúng tôi rất tự hào vì đã đánh thắng 3 đế quốc to trên thế giới, thì quốc vương Thái Lan điềm đạm trả lời vị đại sứ Việt Nam là nước Thái Lan chúng tôi cũng rất tự hào vì không phải đánh nhau với một đế quốc nào. Khiến vị đại sứ Việt Nam phải im bặt. Câu trả lời này là của quốc vương Thái Lan, đáng để người Việt Nam chúng ta suy ngẫm. Say sưa thắng lợi, mãi tự ngợi ca để khích lệ tinh thần dân chúng không có hậu quả là quá coi trọng sức mạnh bạo lực. Coi thường những ai không có được chiến thắng như mình đến mức độ khi người ta đá bóng thắng mình thì mình cũng không chịu nổi vì ngày xưa họ đánh nhau còn thua kém mình. Một cuộc trao đổi trên mạng xã hội giữa một cô gái Việt Nam và một người Hàn Quốc viết bằng tiếng Anh đang được dân mạng bàn tán và chia sẻ rất nhiều. Đây là hình ảnh của chia sẻ này. Đây là nền dân chủ mà Việt Nam không bao giờ hiểu. Đây là câu trả lời của người viết trả lời lại cô gái Việt Nam như sau. Đây là nền dân chủ mà người Việt Nam không bao giờ hiểu và sẽ chẳng bao giờ đạt được. Đây là trình độ của xã hội thượng đẳng. Xin lỗi vì tôi đã khai sáng cho bạn, bởi đây là sự thật hiển nhiên. Việt Nam đã chịu thất bại lớn trong lịch sử và trở thành nước nghèo nhất thế giới, và luôn đem rao giảng những điều như bạn vừa nói. Cũng chính vì thế mà 39 người Việt Nam đã chết trên đường đến nước Anh. Bạn có thể kiếm được 180.000 đồng Việt Nam trên một giờ làm việc ở cửa hàng tiện lợi ở Hàn Quốc. Hiện có trên 5.000 công ty Hàn Quốc đang đóng góp 30% GDP, tức là tổng thu nhập quốc dân, cho Việt Nam. Việt Nam như là nô lệ của Hàn Quốc. Việt Nam đã luôn là nô lệ của cả thế giới suốt 300 năm qua. Bạn nghĩ tương lai ra sao? Độc lập à? Hãy tỉnh lại đi. Nếu người Việt không sửa thái độ ngu học thì cái kỷ nguyên nô lệ vẫn tiếp diễn. Xin lỗi bạn, hãy chấp nhận sự thật và tỉnh lại đi. Tôi thực lòng mong Việt Nam trở nên tốt hơn. Luật sư Lê Luân bình luận về câu chuyện này của một người bạn Hàn Quốc tâm sự với một cô gái Việt Nam trên mạng như sau. Việc người da trắng xem thường người da màu ở châu Á là một thực tế, và trong khu vực châu Á lại được phân ra những vùng lãnh thổ bị xem thường, thậm chí còn khinh rẻ hơn. Điều này tạo nên hai làn sóng, nhưng sự tán đồng cùng cảm giác đau đớn sẽ biểu hiện rõ hơn. Đây cũng là một thực tế chỉ dành cho những người có tâm hồn biết tự trọng. Những con lợn chỉ bằng lòng với chiếc máng cám thì không hiểu gì về giá trị của nền dân chủ, mà miễn nhiễm với thái độ này từ những nước có trình độ văn minh và phát triển hơn. Luật sư Lê Luân đã nói như vậy. Và chiến tranh với thắng lợi luôn kèm theo những hậu quả tàn khốc dễ thấy, nhưng lẫn lộn với những thứ khó thấy, có khi ghê gớm, lâu dài hơn rất nhiều. Đây là hình ảnh người đàn ông Việt Nam cầm gậy đòi đánh du khách Thái Lan khi đến du lịch tại Việt Nam. Chẳng khó có thể tìm được bằng chứng cho luận điểm trên chỉ bằng cách so sánh ngay trong dân của ta giữa các vùng miền, giữa người chiến thắng và kẻ bại trận. Ví dụ như người Bắc rõ là ghê gớm hơn người Nam. Đương nhiên có nhiều lý do, nhưng cái thế mạnh để có một đặc tính đó là bởi thời được giáo dục mạnh mẽ rằng chiến thắng trong cuộc chiến bằng mọi giá, coi ngày ra trận như ngày hội giết giặc.
cũng là người Việt với nhau như trò tiêu khiển. Tâm lý đó đã ngấm vào máu thế hệ này sang thế hệ khác. Một hiện tượng gần đây phát sinh và trở nên phổ biến được gọi là giận nơi công quyền chém nhau ngoài phố. Cuộc sống ngày càng nhiều bức xúc và không được giải quyết. Từ xung khắc hàng ngày với xóm giềng, nơi chợ búa, trên đường, tới công sở, doanh nghiệp, rồi báo chí toàn những ngôn từ tô hồng, bưng bít được ưu tiên hàng đầu. Tức quá phải xả, con giun xéo mãi cũng quằn, và quằn với kẻ xéo nó không được, thì nó quằn với đồng loại. Thế là nảy sinh nhiều vụ đánh nhau, quá giết nhau cũng ngày càng nhiều, đánh cả du khách ngoại quốc. Và một hiện tượng khác nay đã tràn lan, tùy tiện khen chê và tung hô. Ở Việt Nam hiện nay, trên mạng có hàng vạn dư luận viên cùng với nhiều loại bài chống thế lực thù địch, chống diễn biến hòa bình, và trên các báo quyền uy của Đảng Cộng sản như Công an, Quân đội, Đài Truyền hình Quốc gia thì luôn có những luận điệu như vậy. Đây là hình biếm họa mô tả hình ảnh dư luận viên trên mạng của lực lượng 47 của Quân đội Việt Nam. Dư luận viên thì luôn ẩn danh tuyệt đối, xông vào các trang blogger, Facebook nào nói xấu chế độ để chửi bới một cách tục tĩu. Các bài chống thế lực thù địch thì bất chấp những nguyên tắc tối thiểu của nghề báo và pháp luật, sẵn sàng bôi nhọ cá nhân đối với bất cứ ai không ưa chế độ mà dám lên tiếng nói thẳng thắn. Oai hơn, còn chỉ trích đích danh cả các đài và báo nước ngoài, chẳng hề sợ kiện tụng gì cả. Điển hình mới đây vẫn còn tiếp tục là đợt tấn công các nghi can vụ Đồng Tâm với lời viết như thể bản án để buộc tội họ với cụ Lê Đình Kình 85 tuổi đã bị ám sát dã man trong đêm. Đến lúc phải tìm ra mà trị kẻ đầu tiêu cho những tình trạng kém văn hóa trên mạng, tuy là số ít nhưng được trao và tự cho mình quyền quá lớn, phương tiện quá đầy đủ, hiện đại và dưới sự bảo kê của nhà nước Việt Nam. Bên cạnh đó, Việt Nam cũng là nối ngăn chặn kém văn minh trên mạng như dựng tường lửa, đe nẹt vô lối theo kiểu hình sự hóa với người sử dụng mạng cho tới các nhà mạng và xả rủa kiểu như xã hội từ dưới đến trên. Họ không bao giờ nhận xét và đánh giá công bằng những đóng góp vô giá của cư dân mạng. Đến độ mới đây thôi, người đưa thông tin trên mạng thậm chí đã được báo quốc danh bảo chứng, thế mà cũng bị tai vạ vì nhóm dư luận viên này. Cùng lúc, khi cần hâm nóng tinh thần, niềm tin tưởng vào chế độ, thì báo chí liên tiếp đăng những tin vui từ các đội bóng đá nước nhà. Mọi phương tiện có trong tay được kích hoạt, quên cả tỉnh táo và lẽ công bằng giữa các môn thể thao khác nhau. Và những bài vở về giáo dục, ý thức, cộng sản chủ nghĩa, coi thường tiền bạc, vật chất, đề cao tinh thần phục vụ cũng được đưa ra. Đây là hình ảnh hàng ngàn người đổ xuống đường tại Việt Nam đi bão mừng đội tuyển Việt Nam chiến thắng trong các trận bóng đá. Bao nhiêu hình ảnh hoành tráng về các cuộc đón rước, trao huân chương, tiền tỷ, rồi mua sắm siêu xe, đám cưới linh đình được báo châu quốc danh, thả phanh tung hứng mà không sợ bị ai thổi còi. Với cái không khí đó, cộng với tinh thần bách chiến bách thắng, trong chiến tranh đương nhiên khó tránh khỏi thái độ bực bội, cao độ khi bị thua, bị nghi ngờ sự bất công, lại còn sẵn sàng cả tâm lý giận đảng chém nhau nữa. Không chỉ với trọng tài như các báo đề cập, mà ngay cả với câu lạc bộ, cầu thủ bóng đá nước ngoài cũng bị ném đá. Nhà báo tự do Nguyễn Hữu Vinh kết luận rằng cần phải trị bệnh chỉ bằng môi trường dân chủ mà thôi. Theo tôi, chẳng có phương thuốc nào hiệu quả, hiệu nghiệm bằng tự do ngôn luận và tự do báo chí. Thứ thuốc mà cha ông ta, trong đó có các bậc tiền bối cộng sản đã đòi thực dân Pháp từ trăm năm trước và cũng đã được đáp ứng ít nhiều để làm nền tảng cho báo chí cách mạng ngày nay. Không có thứ thuốc đó thì vài bài viết kiểu như trên báo quốc doanh chỉ như tiếng kêu rên vào thinh không. Thậm chí chĩa mũi dùi vào dân chúng mà không dám chỉ thẳng vào căn nguyên chính là bộ máy tuyên truyền của Đảng Cộng sản Việt Nam, tổ chức phải chịu trách nhiệm trên hết cho những thói hư tật xấu của xã hội đang lan tràn khắp cả nước. Và nhà báo Trần Đình Thu bình luận về ý kiến của thanh niên Hàn Quốc Song Lê với tựa đề "Cần thấy nỗi nhục của cả nước đi làm thuê khắp thế giới để thấm những gì mạng xã hội", Hàn Quốc đã chửi đừng lồng lộn lên. Vụ 20 người Hàn Quốc bỏ về làm bùng lên cơn giận dữ của mạng xã hội Hàn Quốc và họ xả giận lên người Việt Nam bằng những ngôn từ khiến một số người bất bình tĩnh, lồng lộn
và chửi lại người dân Hàn Quốc. Đây là hình ảnh cô luật sư Nguyễn Thủy ở Hà Nội và lời bình luận vô cùng khát máu đòi lấy xác cụ Lê Đình Kình treo lên Tùng Xẻo. Trong khi cụ Lê Đình Kình 84 tuổi chưa bị một bản án kết tội tử hình hoặc đã bị nhóm đặc vụ của Công an Việt Nam đột nhập và bắn chết bằng 4 viên đạn vào rạng sáng ngày 9 tháng 1 năm 2020. Việt Nam có phải là một đất nước đi làm thuê khắp trên thế giới hay không? Hoàn toàn đúng. Việt Nam có phải là một nước nghèo nhất thế giới hay không? Cũng quá đúng. Họ nói Việt Nam như là nô lệ của người Hàn Quốc có đúng hay không? Quá đúng, vì quá nhiều người Việt Nam sang làm thuê cho họ. Vậy thì cớ gì các bạn lồng lộn lên tức giận? Các bạn phải biết đau khi người ta nhận xét thẳng thắn như vậy. Phải biết thấm khi người ta nói mình nghèo, mình nhục. Các bạn đừng tự sướng rằng thì ta là thế này thế nọ, sao tụi mày chửi rồi mới moi móc những câu chuyện phi lý chửi lại người ta. 200.000 người Việt Nam qua Hàn Quốc làm thuê, nửa triệu người phụ nữ Việt Nam qua Hàn Quốc trong cuộc di dân vĩ đại và tủi nhục tìm kiếm những đồng tiền để đưa về giúp quê nghèo. Người Hàn nhìn người Việt bằng nửa con mắt là điều không có gì bức xúc. Vấn đề là sau sự tủi nhục đó, phải thấy vì sao người Việt tủi nhục. 50 năm trước, người Hàn Quốc qua làm thuê tại miền Nam Việt Nam. 50 năm sau, người Việt Nam lại qua làm thuê ở xứ Hàn. Là vì sao? Hãy hỏi lãnh đạo Việt Nam, đừng lồng lộn lên một cách thiếu hiểu biết. Và Đảng Cộng sản Việt Nam luôn lấy mục tiêu đấu tranh giai cấp làm đầu, dùng bạo lực cướp chính quyền và cai trị người dân suốt 75 năm qua. Chính lề lối vô pháp và luôn cổ vũ đó đã biến con người xã hội chủ nghĩa này trở thành những công dân không được hoan nghênh trên toàn cầu. Chỉ có thay đổi sang thể chế dân chủ, tự do với một nhà nước pháp quyền thì sẽ giải quyết được gốc rễ của tệ nạn cực đoan, hung dữ mà Đảng Cộng sản Việt Nam đã mang về gây họa cho dân tộc. Các bạn vừa theo dõi chương trình truyền hình trực tiếp của Lê Trung Khoa Thời báo.de ngày hôm nay thứ Hai, ngày 2 tháng 3 năm 2020. Các bạn hãy để lại bình luận và chia sẻ video cho nhiều người biết và bấm nút theo dõi YouTube và Facebook của Thời báo.de. Và chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những bản tin mới nhất, nhanh nhất và trung thực nhất để phục vụ các bạn. Từ Berlin, Cộng hòa Liên bang Đức, Trung Khoa.